đứng lại. Gã sai quá lợi, dám gọi ngay cái tộc của ta. Tên kia, hãy giữ nghiêm trang lễ độ trước bản dinh, đừng sùng xả má vào gối giọt. Gã kia, đừng ngóc buồn xưng là bạn của quan, bị lầm rồi. Ta chỉ có bạn biết mày mật ôn nhường tỉnh sự, chớ không quen với thằng lũ lính tử như mi. Thôi, chuyện xa xưa đã chìm đắm dĩ vãng, đó là những ký ức mơ hồ. Sống hôm nay mà chẳng biết chuyện ngày xưa, những kẻ ấy tự đào màu xây việc, không biết tiến thủ tức là tử diệt. Lũ binh, hỡi tên điêu hèn, vì mi nhắc giả bê tha, nên tê đây mới đoạn tình. Đừng nhắc nghĩa để quân tình, ta chán mắt và nghịch tay. Ta chỉ xem chơi, cách qua đường nghe cho. Lễ này săn lòng nhân, bố thí cho kẻ ăn xin. Quân, thì để ta cho hắn một lần ăn. Mà chỉ tan cho hắn ghét quân vừa, nhiều như dễ dàng. Để xuống đất và bắt hắn ăn cho mau tè, rồi đuổi hắn ra lập tức gọi nhân dân. Thank you.
sốt đau giùm